Trước khi vào video lần này thì mình có một câu hỏi dành cho tất cả các bạn. Đó chính là nếu khi bạn tăng hoặc giảm cân thì tế bào mỡ của bạn có biến mất hay là không? Các bạn có mấy giây để suy nghĩ nè. 1, 2, 3, 4, 5. Và đáp án là tế bào mỡ của chúng ta thì nó sẽ không có biến mất, mà nó chỉ thay đổi kích cỡ mà thôi. Có nghĩa là khi mà bạn tăng cân thì cái tế bào mỡ nó sẽ to ra, và nếu như các bạn giảm cân thì tế bào mỡ nó sẽ thu nhỏ lại. Và cũng giống như là cái kênh của mình vậy, kênh Huy Phan Vlog thì nó còn nhỏ là vì có rất nhiều người chưa biết đến và chưa subscribe thôi. Và nếu như các bạn để lại cho mình một like, một subscribe thì kênh của mình sẽ càng ngày càng lớn hơn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều đã nghe cái mẫu chuyện xàm xí đú của mình. Và với cái video lần này thì là cái quãng đường mà mình từ trường về nhà nha các bạn. Thì mình sẽ đi trên con đường Sư Vạn Hạnh. Đây. Và đây là mùa dịch và là đợt bùng phát thứ tư corona của thành phố Hồ Chí Minh nha các bạn. Thì như các bạn thấy đó, vào giờ cao điểm 11 giờ trưa mà con đường nó vắng tanh luôn các bạn ạ. Bình thường nếu như không có dịch bệnh thì con đường nó sẽ đông hừng hực rất nhiều người vào buổi trưa, tại vì con đường của mình nó rất là nhiều đồ ăn, thức uống và nhất là trà sữa, cà phê các bạn ạ. Bên phải mình là trung tâm mua sắm thương mại Vạn Hạnh Mall vừa mới lướt qua, và bây giờ thì mình đã đến cái ngã tư giao nhau của Sư Vạn Hạnh và 3 tháng 2 thì mình sẽ rẽ phải vào 3 tháng 2. Nhưng mình sẽ không lên cầu vượt mà đi phía dưới, chui qua cầu vượt 3 tháng 2 để vào Lý Thái Tổ. Thì đường trống chạy sướng thì các bạn ạ. Chả bù những ngày thường phải chen chân không lọt ở cái khu vực này. Đôi khi mình còn phải chen cả vào phía cái hàng trong, cái hàng dành cho người đi bộ và người đi xe đạp này các bạn. Thì để tiếp tục câu chuyện ngày hôm trước thì mình sẽ nói về những cái sự thật thú vị, gây ngạc nhiên, bất ngờ cho các bạn xem nhé. Đầu tiên á thì là sự thật thú vị đầu tiên là khi mà con người chúng ta bực mình thì cơ mặt sẽ phải dùng đến 42 nhóm cơ để có thể biểu thị ra cái sự giận dữ. Hèn chi nếu mà trong cuộc sống mà chúng ta tức giận nhiều thì mình sẽ cảm thấy là mình mệt rất là nhanh. Sự thật thú vị tiếp theo đó chính là người đàn ông thì cũng có thể tiết ra sữa nha các bạn. Ui, cái này mình không biết luôn á. Tất cả mọi người, không phân biệt giới tính, đều có tuyến sữa, ống dẫn sữa và núm vú. Do đó, vú của nam giới cũng có thể sản xuất sữa nếu như được kích thích, mất cân bằng nội tiết, căng thẳng hay là một số nguyên nhân kích thích khác. Trời ơi, vậy là sữa ông thọ là có thật các bạn ạ. Nhắc tới con đường Lý Thái Tổ thì chúng ta có rất nhiều điều lý thú về cuộc đời của Lý Thái Tổ, là người khởi dựng nhà Lý cho lịch sử Việt Nam. Đầu tiên là chúng ta chỉ biết là mẹ của Lý Công Uẩn, chứ không biết cha của ông là ai hết, theo lịch sử nha các bạn. Và ông là vị vua đầu tiên mà sẽ là xuống chiếu đích thân xử lý kiện cáo ở trong nước, chứ không phải là giao cho quan các bạn ạ. Thì thật là khâm phục một vị vua như vậy. Còn rất là nhiều điều thú vị về vị vua Lý Thái Tổ này. Thì nếu các bạn muốn biết thêm thì hãy để lại cho mình một comment và một like để cho mình làm những video tiếp theo về vị vua đáng kính này nha các bạn. Rồi chúng ta cùng quay lại với những sự thật thú vị thời hiện đại nha các bạn. Thì mình vừa mới đọc được một cái tài liệu là các bạn biết con cá heo không? Cá heo á, nó ăn con cá nóc. Cá nóc là cá cực độc các bạn, để mà nó phê á. Trời ơi, cá nóc là ke của mấy con cá heo đó các bạn. Thay vì con người mình chơi ke, chơi đá, chơi cần, chơi cỏ thì mấy con cá heo lại chơi cá nóc. Cũng theo cái tài liệu đó thì những con cá heo á, nó cẩn thận nhai cá nóc xong truyền qua cho nhau ăn các bạn. Cá nóc thì tiết ra một loại chất độc có thể gây chết người, nhưng mà ở lượng nhỏ thì nó có tác dụng như ma túy. Và có vẻ là lũ cá heo là nó hiểu được điều đó và nó chơi đùa với mấy con cá nóc. Trời ơi, hài hước thiệt luôn á. Đúng là chúa hề mà. Tiếp theo là một sự thật này nè, còn nổ não hơn nữa các bạn. Đó chính là trong một thời gian dài thì chính phủ Anh đã đày những tội phạm đến thuộc địa Australia, là Úc đó. Và các cảnh sát đầu tiên ở Úc là những tù nhân được cải tạo tốt. Là những cái tù nhân mà cải tạo tốt ở Anh thì được đến Úc làm cảnh sát. Trời ơi, nó ngược ngạo các bạn thấy không?
Tạm dừng lại những câu chuyện thú vị thì đây là con đường Nguyễn Văn Cừ, và phía bên trái đường của mình á các bạn, thì ở đây có một cái cô bán bánh tráng rất là ngon các bạn. Cô trộn bánh tráng cực kỳ nhức nách luôn. Và nếu các bạn có thời gian thì hãy ghé qua mua thử một bịch, giá tầm khoảng từ 10 đến 15 ngàn thôi, nhưng mà ăn ngon thật sự. Và cô trộn có rất là nhiều trứng cút và có cả khô bò nữa, thì các bạn có thể ghé qua và ăn thử, sau đó quay lại để cho mình một like nha. Một cái sự thật nổ não tiếp theo đó chính là cái trailer của phim các bạn à. Cái trailer của phim á, ngày xưa thì nó được phát ở cuối phim chứ không phải là được phát ở đầu phim như hiện tại. Ủa, thì vậy nếu như là mà phát cuối phim thì nó là tóm tắt phim chứ đâu phải gọi là trailer đâu. Mình cũng đặt ra câu hỏi tương tự, nhưng bây giờ thì mình đã hiểu ra vấn đề rồi. Trời ơi, trưa nắng gần 40 độ mà phải đứng chờ đèn đỏ ở cái ngã tư Nguyễn Văn Cừ giao với Trần Hưng Đạo này thì thôi luôn á các bạn. Phải ước gì có một cái bóng cây chỗ này để cho mình đỡ phải vất vả. Nó nắng nóng gì đâu mà khó chịu tới tận lỗ chân lông luôn á. Nhắc tới lỗ chân lông mới nhớ thì cái lượng tóc trên đầu của con người, có nghĩa là tóc trên đầu chúng ta đó, thì có đủ sức mạnh để nâng một vật có trọng lượng 12 tấn. Bởi vậy các bạn thấy không, trên nhiều cái show truyền hình và những cái show kỷ lục Guinness thì có nhiều người dùng tóc để mà kéo những chiếc xe tải lớn, kéo những chiếc xe container. Thì đó là sự thật nha các bạn. Cái sự thật nổ não tiếp theo đó chính là các bạn có biết là những cái móc khóa, tất cả những cái khóa này nọ, khóa nhà, khóa móc, khóa này nọ, tất cả là đều được làm ở đâu không? Câu trả lời đó chính là 90% các loại khóa đều được làm ở Nhật Bản. Của người Nhật Bản nha, chứ không phải là làm ở Nhật Bản. Của người Nhật Bản sản xuất với là cái công ty là YKK nha các bạn. Như chúng ta đã biết á, thì vàng là một cái kim loại rất là quý và rất là có giá trị, mà chúng ta không hề biết là 99% phần màu vàng của trái đất là nằm ở trong lõi và không thể chạm đến được. Nếu khai thác nó thì có thể phủ lên toàn bộ bề mặt trái đất một lớp vàng dày đến 0,5 mét nha các bạn. Kinh khủng thiệt. Nếu như mà lấy được hết tất cả vàng ở trong lòng đất thì chúng ta sẽ đứng trên một cái bề mặt bằng vàng 0,5 mét. Lúc này thì mình đang di chuyển ở trên con đường Dương Bá Trạc. Con đường này thì mỗi sáng tầm khoảng từ 7 giờ rưỡi đến 9 giờ thì rất là đông nha các bạn. Và cái đường này thì không có lề đường và chúng ta không thể leo lề để mà đi nhanh hơn được. Cho nên khuyến khích nếu như các bạn đi vào buổi sáng thì không nên đi con đường Dương Bá Trạc này, bởi vì ngày nào nó cũng kẹt cả. Các cái chỗ qua lại như vậy nè, nó được chia, mình cảm thấy là nó bất hợp lý và tạo cho chúng ta cái sự lộn xộn. Càng lộn xộn thì chúng ta càng bị kẹt lâu. Bây giờ thì mình có một câu hỏi nhỏ dành cho tất cả các bạn nè. Các bạn có biết á, là hột quẹt hay còn gọi là bật lửa đó với diêm thì cái nào được sản xuất ra trước? Cho các bạn 5 giây để suy nghĩ. Các bạn nghĩ đúng rồi đó, là hột quẹt với lại cả bật lửa thì sẽ được sản xuất trước diêm. Lúc đầu mình cũng không tin đâu, nhưng mà thật sự là bật lửa xuất hiện trước diêm. Có một cái cách để đi từ cái khu mà Him Lam qua đến Nguyễn Văn Linh và đi vào Nguyễn Hữu Thọ mình cảm giác là nó gần hơn. Đó chính là con đường 9A ở khu Trung Sơn nha các bạn. Nếu như các bạn đi con đường này nè, đi theo mình nè, thì các bạn sẽ tiết kiệm được khoảng thời gian khoảng 4 đến 5 phút chờ đèn đỏ ở giao lộ Nguyễn Văn Linh và Nguyễn Hữu Thọ, vì cái chỗ đó đèn đỏ rất là lâu. Thì cái khu Trung Sơn này nổi tiếng với những khách sạn các bạn. Khu này thì khách sạn nhiều vô số kể luôn các bạn ơi. Kinh khủng thật. Ở đây thì mới mở ra một khu trung tâm thương mại nè các bạn, nằm bên phải nè, và một cái trung tâm tiêm phòng vaccine. Thì khá là tiện cho khu vực quận 7, Nhà Bè và Bình Chánh. Một cái sự thật thú vị tiếp theo đó chính là hai người cùng yêu nhau, cùng nhìn sâu vào mắt nhau thì tim của họ lại đập chung một nhịp. Đó, cho nên nếu mà các bạn muốn thử với người yêu của mình thì hãy thử ngay đi nhé.
Đến cái chỗ này nè, cái chỗ quay đầu nè, thì các bạn hãy vòng ngược lại. Ở phía trước bên tay phải của chúng ta thì có một cây xăng. Bình thường thì mọi người sẽ đi qua cây xăng này, nhưng mà mình thì không. Mình thì sẽ đi tới đây rồi xi nhan và vòng lại ở đây để tầm quan sát của mình được rộng hơn, tránh những việc nguy hiểm. Đó, những cái người trong cây xăng đi ra tới chỗ này thì họ sẽ giao nhau với mình và nó rất là nguy hiểm các bạn. Và cái khu bên trái mình nè các bạn là ở phía ven bờ xăng, và người ta mở cho mình một cái bàn, một cái ghế để ngồi hóng gió. Thì mình đã một lần ở đây rồi. Một trái dừa ăn 40.000. Trời ơi, các bạn đừng bao giờ ghé chỗ này giống mình một lần nữa nha. Người ta tính tiền bàn hay sao á, một trái dừa 40.000. Trời ơi, mình uống một lần mình không muốn ghé một lần nữa luôn á. Mình uống một trái dừa và một chai xì tin mà người ta lấy mình 80.000 nhức nách. Mà trong khi đó mình ngồi có 15-20 phút vậy đó thôi. Đợt đó mình chạy Grab các bạn ạ. Mình đã từng chạy Grab khoảng 6 tháng rồi và có rất là nhiều kinh nghiệm. Nhưng mà đến cái khu vực này mình mệt quá, mình ngồi nghỉ thì người ta chặt chém mình 80.000 bằng với 3 cuốc chạy của mình luôn rồi. Và mình rất là buồn luôn các bạn à. Và đây thì mình đang đi trên cái cầu Ông Lớn này các bạn. Phía bên tay phải mình thì nó là một dãy chung cư san sát nhau luôn. Và cái trạm Toyota, cái showroom Toyota mà bữa hổm mình đã dắt các bạn đi đó. Và phía bên tay trái của mình, bên đầu đường bên kia thì đó là RMIT, trường đại học với mức học phí khủng, đứng top các cái trường ở thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà đổi lại thì sinh viên của họ có một cái chất lượng đào tạo rất là tốt. Ở trong cái khuôn viên của trường thì mình nói cho các bạn hiểu, trong khuôn viên của trường mà có nguyên một cái Circle K và cả phòng tập gym và cả một cái sân bóng to khổng lồ thì các bạn biết độ giàu có của trường rồi đó. Thì đến đây thì mình có thể quẹo phải ở cái hẻm nhỏ này, ở hẻm nhỏ đường Lê Văn Lương, để mình đi về phía đường Nguyễn Hữu Thọ vào những kẹt xe. Ở bên tay phải nè, các bạn quẹo vô thì sẽ tránh được kẹt xe. Nhưng mà hôm nay đường quá trống cho nên mình sẽ đi thẳng ra Nguyễn Hữu Thọ. Và ở cái giao lộ này nè các bạn nhìn thấy chiếc xe container như vậy thì đừng có làm như mình. Mình đã lỡ một nhịp cho nên mình đi luôn. Chứ bình thường thì mình sẽ chờ chiếc container đi trước rồi mình mới di chuyển. Tại vì đi phía bên hông của container nó rất là nguy hiểm luôn các bạn. Tầm nhìn của người container nó không có nhiều như bạn nghĩ đâu. Chiếc xe lớn thì đúng là nó có cái càng thiệt á, nhưng mà cái tầm nhìn của họ thì nó chỉ giới hạn bởi những cái gương thôi. Và mình phải tự bảo vệ cho chính bản thân mình bằng cách là không di chuyển dọc theo phía bên sườn của xe container và xe tải lớn, cũng như đi trước mặt và đi sau lưng. Bởi vì tất cả những tình huống gây chết người của xe container đều đến từ những trường hợp nằm ở góc khuất tầm nhìn. Cái khu này là khu chung cư Hoàng Anh Gia Lai này các bạn. Cái giá của những cái chung cư ở đây thì nó cũng tầm trung và nó cũng bình bình, nên tiếp cận được với khá nhiều người. Và lưu ý nha các bạn, đi trên đường Nguyễn Hữu Thọ này thì đặc biệt tuyệt đối không sử dụng điện thoại khi lái xe. Bởi vì công an trên đường Nguyễn Hữu Thọ này người ta rất là hay bắt cái lỗi đó. Và một cái nữa là bắn tốc độ. Các bạn nên hạn chế tốc độ ở trên con đường này. Những cái chỗ mà khuất sau những cái dốc cầu thì công an người ta hay đứng. Và các bạn không thể chạy đi đâu ở trên con đường này, nó chỉ có một làn đường thôi. Và các bạn không thể rẽ vào cái chỗ nào được hết. Hồi xưa thì các bạn có thể rẽ vào cái chỗ nhỏ đường làng Đại Học để ra đằng sau đường Lê Văn Lương, nhưng mà bây giờ thì không thể nữa. Người ta đã bịt cái chỗ đó lại rồi. Và các bạn không thể rẽ đi đâu được để trốn công an, để thông chốt. Cho nên nếu bị kêu lại thì hãy ngoan ngoãn dừng lại và gửi cho những anh công an những cái ôm và những lời chào hỏi thân thiết nha. Đừng cố tình bỏ chạy, vì mình thấy nhiều trường hợp bỏ chạy rồi không thoát nổi đâu. Đường này mà ban đêm thì đèn đường người ta sẽ tắt hết và nó rất là vắng vẻ, nên các bạn cũng hạn chế đi đường này vào ban đêm. Về đêm thì mấy chú công an không có xuất hiện đâu, mà chỉ có những thành phần bất hảo xuất hiện thôi, nên các bạn hạn chế di chuyển vào ban đêm ở khu vực này. Và đây cũng là con đường mà container hoạt động xuyên suốt ngày đêm các bạn. Lúc nào cũng có container hết trơn á. Cho nên các bạn phải cẩn thận tuyệt đối khi đi con đường này. Tốc độ thì vừa phải thôi,
khoảng 50, 60, 55, 60 thôi, đừng vượt quá các bạn. Bây giờ phạt bắn tốc độ rất là nặng, các bạn có thể bị giam bằng nữa. Và cái lỗi về tai nghe hồi xưa nó chỉ có 100 thôi, nhưng mà bây giờ lên tận 800 rồi. Và đôi khi các bạn còn bị giam bằng nữa. Cho nên hãy hạn chế sử dụng điện thoại khi lái xe, cũng trên con đường này nói riêng và trên tất cả những con đường khác nói chung. Đó, cái khu vực chỗ này nè các bạn, là công an rất hay đứng. Người ta đứng ở phía bên phải nè, không bao giờ đứng bên trái đâu, người ta đứng bên phải nè để vẫy các bạn. Đó, cái chòi này nè các bạn, hồi xưa mình thấy một đợt là có một anh bắn tốc độ, ngồi ngược lại bắn tốc độ. Thì mình khuyên các bạn là nên lên đường này thì chạy vừa phải thôi, chạy bình thường thôi, đừng chạy quá nhanh. Thì cũng là bảo vệ an toàn cho mình, cũng như là tránh bị mất tiền hoang. Trên con đường Nguyễn Hữu Thọ này á, thì bên trái mình nè các bạn thấy không, có rất là nhiều cái chỗ để mà câu cá. Có một số thanh niên á, một lát nữa các bạn sẽ thấy người ta ngồi dọc theo con đường Nguyễn Hữu Thọ này để câu cá. Mình thấy hình như hầu hết là cá rô các bạn ạ. Không biết nó từ đâu tới nữa, câu được rất nhiều luôn. Mà mình cũng thích lắm, nhưng mà mình sợ các bạn, chỗ này nhiều container quá, ngồi để câu nguy hiểm lắm. Trên con đường Nguyễn Hữu Thọ này á, thì có một cái chỗ nữa là Bình Xuyên Tháp Ngà nè các bạn. Trong đây thì nó bán đồ ăn nhậu, rồi có cả hồ bơi nữa. Nếu mà gia đình nào á, mà muốn đi tiếp khách này nọ mà có dẫn theo con cái thì đến đây là rất là hợp lý luôn các bạn. Các bạn có thể ngồi ăn bàn chuyện với cả đối tác, về cả bạn của các bạn, và để cho các bạn chơi, con của các bạn chơi những cái trò chơi ở đó. Thì mình thấy nó khá là hợp lý. Giá cả thì cũng bình thường như bao quán nhậu khác ở Sài Gòn thôi, không quá mắc cũng không quá rẻ, bình thường. Thì thời lượng clip này của mình cũng khá dài rồi. Đến đây thì mình xin được tạm dừng clip. Chúc các bạn một ngày làm việc vui vẻ và hạnh phúc. Hãy like và subscribe cho mình để mình có nhiều động lực làm những video clip hay hơn. Tạm biệt các bạn.